Video này cô Duyên sẽ hướng dẫn các bạn phát âm chuẩn Unit 9 ending sound là N các bạn nhé. E là nguyên âm mà trước E là phụ âm thì E sẽ câm, ending sound là N và mình đọc là 9. Unit 9 wild các bạn nhé. Wild animal. This is not a lion. This is not a lion. This mình nhớ là gì, phải có s gì các bạn nhé. This lè lưỡi rụt vào. This is not a lion. Not ending sound là T các bạn nhé. Với phần này là gì ạ? Cô đang dạy các bạn đọc từng từ chuẩn nhé. Đọc từng từ ạ. This is not a lion. This is not a lion. That cũng lè lưỡi rụt vào nhé. That is not a tiger. That is not a tiger. That is not a tiger. This is not a snake. E là nguyên âm. Trong bảng chữ cái tiếng Anh gồm có 5 nguyên âm, đó là U, E, O, A, I. Các bạn nhớ tới từ uể oải á. Vậy thì E là nguyên âm và trước E là phụ âm thì E sẽ câm, ending sau là K các bạn nhé. Các bạn bật âm K trong cổ ạ. Snake. Chữ S và chữ N là hai phụ âm đọc đứng liền nhau cùng phải đọc, vì vậy các bạn sẽ đọc nhanh nhá. Snake. This is not a snake. This is not a snake. This is not a snake. Tiếp theo ạ. That is not an elephant. Mặc dù các bạn sẽ thấy cái chữ E thứ hai á, họ phiên âm là Y, nhưng khi mình đọc mình có thể là vẫn gì ạ? Đọc sang ơ nhé. Đọc là elephant. That is not an elephant. That is not an elephant. Ending sau là T các bạn nhé. Elephant. Âm T bật nhẹ. That is not an elephant. That is not a monkey. Các bạn nhé. That is not a monkey. That is not a monkey. That nhớ lè lưỡi rụt vào nhé. That is not a monkey. That is not a monkey. That is not a parrot. Ending sau là T các bạn nhé. Parrot. Chữ T bật nhẹ ở răng ạ. Bật nhẹ trên răng. Parrot. Các bạn lưu ý mình bật nhẹ nhưng âm phải trong, phải chắc nhé. Phải chắc âm. Không là nhiều người sẽ đọc thành âm chờ. Nhiều người sẽ đọc là parrot. Hoặc là đọc là parrot là sai các bạn nhé. Parrot. That is not a parrot. That is not a parrot. This is not a crocodile. Crocodile các bạn nhé. Crocodile đọc nhanh ạ. Crocodile. This is not a crocodile. This is not a crocodile. This is not a crocodile. That is not a tiger. Âm T các bạn bật nhé, không được đọc là tiger là sai ạ. Tiger. That is not a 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 python. Các bạn tra phiên âm nhé, nó phiên âm là gì ạ? Python. Phiên âm là âm bụng to á. Âm bụng to này. Python. That is not a python. That is not a python. That is not a python. This is not a giraffe. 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 Thank you for listening. Goodbye. Các bạn đừng quên like and subscribe kênh của Miss Duyên để đón
Thank you for listening. Các bạn đừng quên like and subscribe kênh của Miss Duyên để đón nhận những video tiếp theo. Goodbye.